As you can tell, we have all kinds of meditation practitioners, sitters and crawlers. Nhìn thấy không? Chùa mình là đủ hạng người tu hết, tu thiền hết. Người thì ngồi tọa thiền, người thì bò tọa thiền, bò thiền. Oh, it's very healthy to see a kid who's curious. Khi thấy em bé mà tò mò tập mặt mình thích lắm. Tại cái trí nó you know, his mind is developing. Trí nó đang phát triển. So he's curious. We're trying to find a clip for you. Đang kiếm một cái tài liệu mà I wanted to show you last month, but we didn't have a chance to. Tháng trước tính cho quý vị thấy, nhưng đều không có cơ hội nữa. And the one thing that becoming clearer and clearer as I've been teaching meditation now every Saturday, practically every Saturday for the last 15 years or so. Thầy đã dạy thiền là 15 năm rồi. Ngày thứ bảy nào thường cũng dạy. So I've been learning a lot. Thầy học hỏi rất là nhiều. The one thing that's kind of interesting, rất là rõ ràng, is that I ask myself, why is I keep on doing this? Thầy cứ thắc mắc là tại sao mình cứ làm vậy hoài? Okay, because the nature of teaching meditation is a very, very challenging. Dạy thiền nó khó lắm thưa quý vị. Because first of all, I'm not saying it's you. In general, people are very lazy. Thứ nhất á, tại ai cũng lười lắm. Who wanna get up so early on Saturday morning to go meditate? Who would be, someone with a sane mind would get up early on Saturday morning after a long day's, hard day's work, long weeks of work. Ai mà sẵn sàng thức dậy sớm sáng thứ bảy sau khi làm việc cực khổ cả tuần? Don't you want to? I don't know about you, but I like to sleep in. This morning I thought, I don't feel like getting up this early. Cá nhân thầy sáng nay mới 8:30 mới bắt đầu, đồng hồ nó náo mà alarm went off at 8:30. No, I don't want to get up. Thì nói 8:30 mà thầy cũng không muốn thức dậy. So I know how it is like. But turning point. Oh, this is there's been a while. Dr. Sanjay Gupta. He's a medical reporter for CNN, I believe. And now he may have his own shows. Đây là về ông bác sĩ người Ấn Độ. His name says he's Indian. And he's very famous. I like him. Been watching him for last few decades. And he's reporting about a rather interesting thing. Okay, về cái chuyện, a very short clip. Let me show it to you, and then we talk about it. Cái này nó ngắn lắm. It's about a minute and 30 seconds. It's about. Here we go. Can we lower the flowers a little bit, please? Thank you. Is there sound? 2000. 90-year-old.
What happened to the sound? Okay, let's back up. Because if we don't back up, there's not much left to see. Xin lỗi, không có âm thanh là phải bắt đầu lại. Không thôi, nó gục quá, mất một nửa rồi. We just lost half of it already without sound. That's why I asked last week. I said, is it plugged in the right spot? Anyway, you guys didn't even notice. Happened to the sound. Apologize. Everything I do is usually in the last minute. Xin lỗi, mỗi lần cái chuyện thì sẽ làm toàn là phút cuối mới làm thôi. It's, This is the place where you jump. Okay, back up. Yeah. This is about a man who jumped off the Golden Gate Bridge 19 years ago. 2000. Cái ông này ông tự tử lúc 2000, năm 2010, năm 2000. On September 25th, 2000, then 19-year-old Hines struggled with mental illness and jumped off the Golden Gate Bridge. Mental illness here, nó là cái tâm bệnh. This particularly is depression. Okay. Nó nói về cái ông này bệnh tâm bệnh. Không phải bất cứ tâm bệnh gì đâu, cái là cái bệnh mà bị chán đời. And then whenever any bout with depression, it's common every now and then have this thought, you feel so depressed. I came from a French educational background. So for the French, it's called avoir le cafard, meaning you feel depressed. And it's a cool thing for the French people. My generation. Very, very big. Thì theo cái hệ thống văn hóa người Tây ở người Tây, chúng ta đi học người Tây, nhỏ đi học người Tây, cái người Tây á, mà lâu lâu mà cái gì bệnh cảm thấy mà chán đời đó là gọi là hay hò vậy, mình người lãng mạn, you're romantic because your heart is broken, so you feel depressed. So it's a cool thing for the French. Love. You need to have love in your heart. Người Tây, văn hóa người Tây là họ sẽ chú trọng cái tình yêu. Lâu lâu mà bị thất tình là thấy là tôi thấy cuộc đời nó khổ sở vậy. Cái đó là cái cuộc sống họ như vậy, cái văn hóa họ như vậy. Thành ra cái gì để ý, ai cũng có một cái bị chán đời. It's very commonplace for us to at least once in our lives feel depressed. Yeah, that you feel so bad. Cuộc đời ai cũng có một lúc nào đó trong cuộc đời cái gì cảm thấy là đời nó chán chường. I felt a few times I felt like killing myself. Cá nhân thầy mấy lần, especially after I got divorced. Thế là sau khi cái gì với vợ thôi, cảm thấy chán chường nên sợ muốn tự tử. It's a major depression. Cái bệnh chán đời là như vậy. You especially for example people who have nhất là bên phụ nữ, for us, for men, especially from people from French culture like myself, French education like myself, cá nhân thầy, okay, we get depressed, men get depressed because our heart is broken. Chúng tôi chán đời tại vì thường thường đàn ông là tại vì thất tình. As Jungin Sunim here, as this Korean monk here, is his heart broken many times in his life. That's why he's lost all his head. Như ông sư Đà Hàn này, ông thất tình rất nhiều lần trong đời, thành ra cuối cùng phải cạo đầu. But for women, phụ nữ, they're much sturdier than we are. Phụ nữ theo thầy thấy có vẻ vững hơn người đàn ông chúng tôi. They don't fall depressed easily when they heart
broken. But one thing that actually a lot more commonplace than the women are willing to face is that when they have abortion or when they have miscarriages, they're very prone to depression bouts. Những người phụ nữ có cái mà người đàn ông không có, chẳng hạn như khi mà bị sảy thai hoặc là khi mà bị phá thai đó, thường thường đại đa số đều bị bệnh chán đời. They all get depression. Okay, it's a bold statement. Có thể nói là hơi nhiều chi tiết một tí. Như quý vị đồng ý. I don't know the women agree, disagree. Because I notice how the women are, I'm not touching it. So this guy here, at the age of 19, is depressed. Ông này 19 tuổi, đã chán đời. It happened to any of you. Not just this guy. Okay. Đây là nói một cái chuyện có thể xảy ra cho bất cứ ai. So many reasons why we get depression. Nhiều lý do mình bị tình chán đời. So, if you live in Northern California, in the Bay Area, you get depressed, you visit a beautiful bridge before they say goodbye to the world. Mấy người này ở bên San Francisco khi mà chán đời thì ra viếng thăm cái cầu này xong rồi để từ giả cuộc đời. So that's what he did. Ông ra ông nhảy. Okay. Some water. And it passes over to my leg. So the shock crush his vertebrae. Nhảy xuống nước. This is the place. Wait. Interestingly. So when he got depressed and he jumped off the bridge, ông nhảy xuống cái cầu. Okay. And the height, the shock from hitting the water crushes lower vertebrae, vertebrae of his spine. Và lúc mà nhảy xuống đụng với nước đó, cái nhân nó nhảy, cái thân mình nhảy cao như vậy đụng với nước đó, thì nó dập nát cái xương cột sống, bị bể. And he says very interesting thing. Okay, I don't know. You can back up a little bit. Let me back up a little bit. He says here. Notice this one thing. Yeah. So he says, this is where I jump cái chỗ ông nhảy xuống. Okay. And then let me see if we can catch that. Okay. And You jump. Yeah. Okay. Yeah. This is the place where I lived. Over the last 2 decades, the suicide rate in the United States has gone up 33%. Oh no, we missed making that. it the number 2 cause of death in this country for people aged 10 to 34. Hines has spent the last 16 years as an activist, making it the number 2 cause of death in this country for people aged 10 to 34. Hines has spent the last 16 years as an activist for suicide prevention. His goal? To get a net attached to the Golden Gate Bridge, a barrier to stop someone from dying. And his fight meant something. The net is finally going up. There it is. That's the net. The Golden Gate as of 2021. Let me. I got it. Instant regret. This is the Instant place regret. where That's what I'm getting at. This is the place where Regret. This is the place where There it is. Instant regret. Okay. So he says, Instant regret. This is the place where you jump. Left the rail. L2. The very millisecond my hands left the rail, my legs cleared it. Instant regret. So when he jumped off the bridge, okay, là khi mà ông nhảy xuống đó, từ từ đó, okay, and he hit the water. Khi ông nhảy tới mà đụng với nước rồi, he says, what cleared it? What is the thing before cleared it?
me see. Instant regret. Okay. Very important. Legs cleared it. Okay. So he said, the very moment I jumped off the railings, nói khi mà, cái này quan trọng như sợ, khi mà ông nhảy ra cái cầu đó, he says, as soon as my hand left or cleared the railing, khi ông nhảy qua cầu một cái, he felt instant regret. Ông nói là ông lập tức hối hận. What does it mean? Nghĩa là sao? What does it mean? This is, of course, you don't know that. Cái này đương nhiên quý vị không biết chuyện này. Of course, Dr. Gupta doesn't even know that. This is because the nature of this moment. Tại vì cái lúc này is that in Buddhism, Phật giáo mình biết, we know that the thought of jumping, cái tâm niệm, cái niệm mà nhảy, okay, to jump and kill yourself, okay, is not your own. Cái tư tưởng đó không phải là của quý vị. It's from a depression ghost that plants the thought of jumping off in your mind. Tại vì cái lúc đó là lúc mà cái con quỷ, con ma mà nó chán đời đó, nó học cái tư tưởng là nhảy qua cái cầu, tư tưởng tự tử trong cái tâm của quý vị. Cái đó tại vì cái tư tưởng nó không phải là của quý vị. I repeat, that thought of killing yourself, of jumping like this guy here, okay, is not his own. Cái tư tưởng này nhắc lại, tư tưởng mà tự tử đó là không phải của quý vị. That's what he says. He says, as soon as I jumped off, because I obey, I thought it's my own thought. Tại vì ông này tưởng là cái tư tưởng của mình. Okay? We follow our thoughts, right? We drive a car, say, the thought says, turn right. So we turn right. Anyone have a turn right before the thought comes, turn right? Of course not. Always when you drive, you follow your thoughts, right? Giống như quý vị lái xe vậy. Mình quẹo trái, quẹo phải là tại lúc trước khi quẹo, cái tư tưởng nó khởi lên, quẹo tay phải, quẹo tay trái. Right? Or your GPS tells you to. GPS, for me, GPS. Same thing here. Depression, same thing. Okay? Kill yourself. Let's kill myself. Là cái tư tưởng này nó mình tự tử đi. Là tư tưởng đó là không phải của quý vị. It's not your own. Because as soon as he executed the thoughts, follow the thought, một khi mà theo tư tưởng đó rồi, he felt instant regret, cái tự động hối tiếc. That's what happens to all the people, most people, 99% of people who kill themselves, that's what happened. The thought says, oops, darn it. Oops, I screwed up. Cái tư tưởng khi mà người ta tự tử rồi, khi mà bắt đầu làm cái hành động tự tử, họ luyến tiếc. Anyone who survived suicide can confirm it for me? Có ai? Oh, really? Really? Wow. See, we have a living proof here. Okay? The people who survive, like this guy here, okay, after he remember that moment and says, I regret, this is a mistake. And that's a proof right there that these suicides things, these depression things, is because they are controlled by a ghost, by a demon. Thằng quý vị thấy cái này thầy kể quý vị cái chuyện này cho quý vị thấy rằng cái tâm bình này nó do một cái con quỷ. See, mental illness, okay, are caused by these yin beings, what we call ghosts or demons. They actually plant thoughts in your brains, thoughts of depression. I don't feel good. Life is so bad. It's not you. I'm such a bad person. Thành ra những cái tâm bình này, cho chứng minh cho quý vị thấy những tâm bình này là do một cái con quỷ, một con ma đó, cõi âm đó, nó trồng cái tư tưởng trong đầu của quý vị. Okay? Quý vị cảm thấy là chán chường, cuộc đời nó không có ý nghĩa gì hết.
Chán quá đây, vợ mình cũng còn thương mình. Your wife doesn't love you anymore. Okay? Is that clear? And you have no defense against it. Quý vị không có cái sự chống chọi nữa. Yes, because you're so used to having many thoughts in your brains every day. Tại cái đầu óc quý vị nó có đầy tư tưởng mỗi ngày, đúng không? Right? As soon as you wake up, you think. Suy nghĩ. Thức dậy là suy nghĩ ngay lập tức. And you don't stop until you fall asleep. Cứ suy nghĩ hoài tới khi quý vị đi ngủ. Yes or no? Me too. As soon as I wake up, I start thinking until I go to bed. Right? Any questions or comments? Anyone says, I don't believe you. I không tin hay là tin gì không? This is why for mental illnesses, doctors and medical professionals have a hard time dealing with it. Vì vậy, cái tâm bệnh, những cái loại tâm bệnh là những cái bên ngành y khoa đó không thể nào đối phó được. They use chemicals, doesn't do anything to the ghosts. Okay. Nên họ dùng những cái thuốc, những cái chất hóa học để không làm gì được với con quỷ, con ma được. Nothing. It is nothing to the ghosts and the demons. Only controls your body. There's nothing to the ghosts and the demons. Isn't that interesting? Quý vị thấy không? So we Buddhists know about this. Phật giáo chúng tôi biết về chuyện này. And that's why it will be a long, long way before the medical profession is able to handle it. Còn lâu nữa cái tâm bệnh học, bên cái khoa học, cái tâm lý học nó thì học này biết. Because they're dealing with an invisible being they cannot see. Okay? Tại vì những cái đây là do những cái chúng sanh mà người ta thấy không được. Yes, question here. Orange. Question. He mentioned the suicide rate increased 33% last decade. I can't hear you. So the doctor said the suicide rate increased 30% last decade. Is that why the depression got worse so recently? Okay, second issue. It got worse and worse. More and more people are depressed, and the suicide rate increases in the population. Especially, for example, recently I heard that the U.S. Armed Forces, the suicide rate has been increasing very, very high. Vấn đề thứ nhì, tại sao nói là càng ngày ông bác sĩ nói càng ngày cái nhiều người tự tử nhiều hơn nữa. Chẳng hạn như thầy đọc mấy là có tin tức nói rằng hiện bây giờ trong mấy cái lính người Mỹ đó rất nhiều người tự tử hơn nữa. The suicide rate in the armed forces, U.S. armed forces, has been increasing a lot. Okay, in Japan, teenagers are killing themselves. Bên nước Nhật thì mấy người trẻ đó, người thiếu niên thiếu nữ đó, họ tự tử rất là nhiều. They're killing themselves at a rate of 16% or even higher. Okay, rất nhiều người tự tử. Okay, so why is that? It's increasing. It will never decrease. Càng ngày nó càng tăng trưởng mà nó không bao giờ nó suy giảm. Why is that? It will keep on increasing. Nó tiếp tục nó tăng trưởng. Because it spreads. Depression is very contagious. Tại vì don't worry, let him be. Let him be himself. He's a very good martial artist. The way he runs is so stable. Because depression is very, very contagious. Tại vì cái bệnh chán đời này nó truyền nhiễm rất là dễ sợ. It's much faster, much easier than the typical physical illness. Cái bệnh của thân quý vị nó cái truyền nhiễm còn khó hơn là cái bệnh tâm bệnh nhiều. Because all it takes, okay, for the depression to spread is for you to draw near a depressed person. Tại vì
Cái tâm bình này nó truyền nhiễm rất dễ dàng. Chỉ cần quý vị tới gần một cái người bị chán chường để quý vị sẽ bị chán chường. So, for example, if your a mother is depressed, definitely your children will be depressed. Chẳng hạn như khi người mẹ mà bị bệnh chán đời đó, thì người con sẽ chắc chắn bị bệnh chán đời. Okay? 99% chance of depression in the children because the children, as soon as they're born, they conceive, they stay with the mom for 9 months in very close proximity. Tại sao như vậy? Tại khi bắt đầu thọ thai một cái đó, đứa con đó nó nằm trong với người mẹ 9 tháng liên tiếp, gần gũi như vậy. That's how close they are. And therefore, they can't help but become infected with depression. Okay? I'm not a scaremonger. Không phải nói cái này để dọa cái gì. But that's the way we observed it. Okay? And so typically, depression will spread throughout the family and relatives. Thành ra cái bệnh chán đời này nó sẽ truyền nhiễm qua trong cái liên hệ gia đình và họ hàng của mình. That's the way it is. You like it or not, if the parents are depressed, children will be depressed. And I've been observing that, thì quan sát cho nó là khi mà cha mẹ bị bệnh chán đời, bị tâm bệnh thì con cái nó bị bệnh luôn, vì nó truyền qua. All right? Any questions? Ai thắc mắc gì không? So you see, so they plant these thoughts and these negative thoughts in you. Thành những cái tâm bình ấy là những con ma con quỷ nó trồng những cái tư tưởng mà chán chường vào quý vị. Okay? And the nature of depression is ultimately this depression, ghost depression demon. Okay? Ultimate purpose is to get you to harm yourself and eventually, ultimately, kill yourself. Cái bệnh chán đời này là những cái con ma quỷ nó từ từ nó bắt đầu nó trồng những tư tưởng để quý vị tự hại mình, và cuối cùng là tự tử. The ultimate goal is they want you to kill yourself. All right? And that's the clear purpose of this illness. Cái bệnh chán đời như vậy. Similarly, like for example, you have cancer, như quý vị bị bệnh ung thư, thì the ultimate purpose of the cancer also, similarly, your physical illness also has a ghost, a demon behind it. Cancers have demons behind it. Nói chung lại, khi quý vị bệnh ung thư chẳng hạn, là nó có một cái con ma của ung thư nó tạo cái bệnh này. They're in charge of spreading the cancer illness and in order to kill you. Cái bệnh ung thư cũng vậy, nó có con ma nó làm chủ chốt của bệnh ung thư, và mục tiêu của nó để nó giết quý vị. Okay? So in Buddhism, we know that your illness, every single illness has a yin being behind it. Thành thường bên Phật giáo chúng tôi biết rằng là bất cứ cái bệnh nào nó đều có một cái con ma, một con quỷ ở sau nó giật dây. Whether it's breast cancer, hạn như bệnh ung thư ngực, là có con ma ung thư ngực nó giật dây ở sau để nó giết cái gì. Breast cancer, you have a breast cancer demon that is behind it, that's doing things to eventually kill you. Same thing. Mental illness is the same thing. Okay? Eventually, they want to harm you and eventually put an end to your life. Okay? Any questions? Why you look so shocked? It's common knowledge to us. Quý vị nghe có vẻ như là lần đầu tiên nghe. Đối với Phật giáo chúng tôi là chuyện rất là thông thường. Pretty factual for us. And this guy here, I like him. Cái ông này. Continue the video a little bit. It's not much longer.
This is the place where you jump. Yeah. This is the place where I live. Over the last 2 decades, the suicide rate in the United States has gone up 33%, Keep on making it the increasing. number 2 cause of death in this Ngày country sẽ for có people nhiều người aged muốn 10 tự to tử hơn. 34. That's for sure. Hines has spent the last 16 years as an activist for suicide prevention. His goal? To get a net attached to the Golden Gate Bridge, a barrier to stop someone from dying. And his fight meant something. The net is finally going up. There it is. That's the net. It's going up on the Golden Gate as of 2021. This is one of the most special days of my life. Dr. Sanjay Gupta, CNN, reporting. Và sau này 19 năm qua là ông bỏ cuộc đời ông ra, ông xin xây một cái lưới để mà cứu mạng những cái người mà đòi tự tử trên cái cầu này. Okay, so question from the internet. Jumped off the Golden Gate Bridge, survives. All said that they regretted it. Oh, as that's soon as, our sponsors. she said they regretted it as soon as they jumped off the bridge. 29 of them. 29 of them? Mm-hmm. Oh, wow. On the internet, there are 29 people who jumped off the bridge and survived? What? There's so many people in our Chan class are suicidal? No, not on the internet, in the past. In the past? 29 On people the bridge? On the bridge. Oh, yeah. I mean, I doubt that people meditate and survive this kind of... Nói là trong quá khứ, trên cái cầu đó, có 29 người nhảy tự tử xong rồi họ sống sót được. Họ đều công nhận là lúc mà nhảy một cái đó, là cảm thấy hối hận là không nên nhảy. And fascinating. It goes to prove to you right there, it's not you. Chứng minh cho quý vị thấy. Okay? You should not follow your thoughts. Quý vị không nên tin những tư tưởng mình. Okay? Especially thoughts of harming yourself. Những tư tưởng mà tự hại mình. Do not follow those thoughts. Không được cái đó. You know it's not you. Những tư tưởng mà muốn tự hại mình là quý vị nhớ rằng không phải của mình. It's the ghost. The plant those thoughts. Okay? Yes, internet. Chenko is asking, what about the pain you feel so bad in your heart? Did it come from the yin being as well? No, not always. Cái tư tưởng mà khi mình cảm thấy mình đau đớn, nhiều khổ sở, cái đó của cái của người ta, của ma quỷ hay không, tôi nói không có. Normally you're supposed to feel pain. That's part of your existence. Nhưng thường cái sống là phải đau khổ. Okay? In the entire world you're supposed to experience pain, and that's normal. Cái quả ta bà này sống là phải có biết cái sự đau khổ. Okay? Thông thường. Yes. How can we deal with the chronic pain that can cause depression? How do we protect ourselves from the contagions of depression from people around us? Okay, a couple of things. Cái vấn đề là khác. So the question here, I to paraphrase that, for example, you have chronic illness, chronic pain, constant pain. Chẳng hạn như thầy nói, thì câu hỏi này thầy muốn nói rõ ràng hơn tí. Có nhiều trường hợp bị bệnh hoạn, bị đau đớn, bị bệnh hoạn khó khăn, khổ sở, dễ sợ. Và tự động, with that physical illness comes mental illness. You feel bad about it, feel depressed about it. Okay? Thì khi một khi bị bệnh, thân bệnh rồi, thì thường có bị cái tâm bệnh, mình cảm thấy là chán chường, cảm thấy tuyệt vọng. So it's two different kinds of problems, nó hai cái vấn đề khác nhau. You have to deal with the physical illness, okay? That along with it comes the mental illness. Thành cái trường hợp này là trường hợp mà cái thân bệnh nó tạo ra cái tâm bệnh. Okay? For example, you get older, cái vị càng lớn tuổi rồi, and your body is not listening to you anymore. Càng mà lớn tuổi thì cơ thể nó không có nghe lời mình nữa. And you feel bad about it, so you are now both have physical illness and mental illness. Okay? Thành rất thông thường người lớn tuổi đó, người ta bị cái thân bệnh là tại vì cơ thể nó không nghe lời mình nữa, và vì cơ thể nghe lời mình cảm thấy chán chường, thì đó là vừa tâm bệnh luôn nữa. So you have two kinds of illnesses. Okay, that's typical. Just like
just like most illnesses never come by themselves. Tại vì Phật giáo chúng tôi biết rằng không bao giờ bị một cái bệnh. You always have multiple illnesses. Thường quý vị luôn luôn bị rất nhiều cái bệnh. Your doctors, your Chi Kung master can only see one. Okay? And you can only afford to treat one. You have to treat them all at once, you go broke. Tại vì bác sĩ quý vị chỉ thấy được một bệnh thôi. Thành ra chỉ giúp quý vị chữa một bệnh thôi. Chứ nếu như mà họ thấy tất cả những cái bệnh này thì quý vị không đủ tiền mà chữa bệnh đâu. Okay. So what happened is that one is like the focal point, and then once when you address that one illness, the next one becomes focal point. Là một khi quý vị chữa một bệnh xong rồi, cái bệnh thứ nhì nó sẽ tới, nó làm cái phần chính, xong bệnh thứ ba tới làm phần chính. Okay, it keeps relentlessly will come. Okay. Any problems with that? Okay, so how do you deal with that? You deal with that by, that's why, guess what? Meditation. Why do we bring it up in the meditation class? Tại sao chúng tôi đã nói đương nhiên đem nói về cái lúc lên lớp thiền khóa thiền nói dạng cái gì? Because meditation is the best way to deal with all types of illness. Tại vì cái thiền là cái cách mà tốt nhất để quý vị đối phó với tất cả những cái loại bệnh. Whether it's physical illness or mental illness, meditation is the best solution, one of the best solutions to deal with it. Tại vì cái thiền là một cái phương pháp mà hữu hiệu nhất để quý vị đối phó với cái tâm bệnh giống như thân bệnh. For example, ví dụ, okay, one of the reasons why I meditate with you every Saturday morning, một cái lý do mà thầy ngồi thiền quý vị mỗi sáng thứ bảy, even though I prefer to sleep in a little bit more, thay vì ngủ thêm một tí nữa, okay, it's because it helps you, tại nó giúp quý vị. Okay, when you meditate with someone who's stronger than you, lúc quý vị ngồi thiền mà người mà có công phu cao hơn quý vị, then you progress a lot quicker. Thì quý vị sẽ tiến bộ dễ dàng hơn mà lẹ hơn. That's the way it is. That's why traditionally in China, when these people, when they want to learn meditation, they go to a place, they find someone who is an accomplished teacher who can meditate better than them, and they meditate with them. Là đời xưa đó, trong cái thiền tông, người ta học thiền mà cách là kiếm một người mà có công phu cao hơn mình, chạy tới ngồi thiền, người ta học thiền, người ta ngồi thiền. So that's why these masters would teach them meditation, sit with them. Okay? Because the sitting with them helps from tremendously a lot more than people realize. Ngồi chung quý vị, thiền chung quý vị đó, giúp quý vị rất là lớn lao. Okay? It helps you reduce your physical illness and your mental illness. Ngồi chung quý vị đó, giúp quý vị bớt cái thân bệnh, cũng giống như bớt tâm bệnh. Why do I say that? Tại sao thầy nói như vậy? Okay? Because I've been observing this for the last 15 years of teaching Chan meditation every single Saturday morning. Thầy quan sát thấy cái này sau 15 năm qua thầy dạy thiền mỗi sáng thứ bảy. Okay? Is that, for example, thầy nói ví dụ. Okay? For example, the young couple in the back there against the bench. Cái cặp vợ chồng mà trẻ ngồi phía sau đó, cái ghế đó. Okay? Okay? The husband, a Vietnamese couple back there right behind you, Lulu. The husband there, okay, he's wearing a pacemaker. Ông bác trai đó thì mang cái máy tim, máy đập tim, okay. And I noticed his health has been improving. He's been here for a few years already. Bác trai tới đây thiền mỗi sáng thứ bảy đã mấy năm rồi phải không bác? And I can tell you that his health has been improving. Thầy biết các bác trai càng ngày sức khỏe nó càng tiến bộ hơn một tí, right? Có không bác? Phải không? When you're older, you suppose your body is supposed to be deteriorating very quickly. Lúc mình lớn tuổi, cái cơ thể quý vị nó càng ngày nó hủy hoại, nó lẹ hơn nhiều. Okay?
And how do I know he's been improving? Sao thầy biết á, là bác khỏe hơn? Because his body is more flexible when he walks. Mỗi lần ông đi đó, người nó lỏng hơn một tí. Okay. When your body is healthier, you become more nimble, more agile, more flexible. Khi mà quý vị mà cơ thể cái sức khỏe nó tiến bộ thì người nó lỏng hơn và nó dẻo hơn. And then I apologize to him. Thầy xin lỗi bác. When he first came, he would snore during meditation sit. Lúc mà bác một hai năm đầu khi bác tới đó, là bác ngồi thiền, bác ngáy. He fell asleep and I would snore. Bác ngủ gà ngủ gật. Okay. Cứ như đều. He didn't unbuckle. He dozed off. Ngủ gà ngủ gật mà không có duỗi chân ra. Okay. So he snored. Mà ngủ gà như vật á, 1-2 năm đầu là ngáy, đúng không? He snored. Now he doesn't snore anymore. Bây giờ không có ngáy nữa. That's a sign right there that his breathing is much better. His lungs are much healthier. Tại bây giờ không còn ngáy nữa, có nghĩa là cái bao phổi, cái phổi nó mạnh hơn. Okay? No, he disagrees. Bác không đồng ý. He's unrehearsed. So if he disagrees, ignore him. Cái này nói đồ hứng nói chứ không có chuẩn bị trước. Thành nếu mà bác nói không đồng ý thì bác đừng có nói gì hết. Trước khi mà tôi đến đây thiền ra thì cơ thể nó khác. Sau khi vài năm thiền ở đây nhưng mà chưa có đạt tới cái trình độ là cao hay là bán già kiết già. Tôi chỉ là kiết già thôi. Thì qua thời gian cái bản thân tôi thiền ra thì tôi rút kinh nghiệm ra, mỗi một làm cái việc gì mình cũng có một cái rút cái kinh nghiệm cho cái bản thân của mình, để cho lần sau mình sẽ tiến bộ hơn. Rồi cái thân thể của mình có tiến bộ hay không đó cũng không có phải là do nó cũng tùy thuộc vào cái ý chí là một, vào cái cơ thể, cái bản chất của cơ thể mình là hai. Hai cái yếu tố đó nó phải hợp lại thì mình mới có thể đi tới cái chỗ thiền tốt hơn. Nhưng mà đối với tôi thì tôi thấy như vậy. Thì đối với những người khác thì tôi thấy họ vừa ra ngồi là họ ngồi được kiết dạ liền. Cái đó là tôi nghĩ là cái bản thân họ rất là khỏe. Đối với một người có kinh nghiệm nên là tôi thấy là càng già càng lớn tuổi thì cái sức khỏe nó càng yếu. Nó có thể sanh cái bệnh bất cứ lúc nào. Và bất cứ cái việc gì mình cũng có thể, cái cơ thể mình cũng có thể bệnh. Nhưng mà đối với cái thiền này thì tôi thấy nó cũng giúp ích cho cái cơ thể mình rất nhiều. Và cái giấc ngủ của mình cũng tốt nữa. Thành ra cái tâm tịnh của mình nó cũng bớt cái giận dỗi mà lúc mình chưa có đi tập thiền. Thì đối với bản thân tôi thì tôi thấy như vậy. Là trước khi mà tôi đi thiền thì tôi để ý cái tinh thần của tôi nó nóng nảy chẳng hạn. Thì sau một thời gian không phải là ngắn mà thời gian dài mà còn chưa có đi tới một cái chỗ là thấy cái tâm mình tịnh được. Một cái việc gì xảy ra tôi đã lớn tiếng hay chẳng hạn như vậy. Sau đó tôi thấy rằng mình chưa có đạt được cái ý mong muốn, và cái đó là cái sự tâm tịnh của cái thiền để giúp cho con người có cái tâm nó tịnh hơn, không có nóng nảy và bớt cái sân si hơn, và thấy cái lời nói của mình nó phải thay đổi. Thành ra tôi thấy rằng rất là tốt. Đó là bản thân của tôi giờ. Okay, time's up. Sorry. Has been 3 years. He's been, here for 3 years, and all this is coming out after 3-4 years. Các bác hơi dông dài tại vì đã ngồi 3-4 năm rồi, bây giờ mới có cái cơ hội để mà xả hơi ra. But in brief, he says that he's been observing
Đại khái nói, he's been observing himself. He says he feels better. Feels he's healthier. He can sleep better. And for example, he says his temper. He has less of a temper. So overall he feels he's improving a lot. He feels very happy. Okay. So that's what I meant. That's what I mean. If you come and meditate every Saturday, that's all. We leave him alone because he's old. So we just, how much more time can he have? Bác tới chúng tôi để bác muốn làm gì làm thôi. Mình cứ nghĩ là chắc không còn bao lâu kệ mình tự bi. Who could figure that he's survived another 3 or 4 years? Đâu ngờ ông sống thêm 4-5 năm. What do we know? So anyway, so we're happy. So it's the point being that that's what I noticed. If you come meditate every single Saturday like that, these old people actually health improve. Thành để ý mấy cái người lớn tuổi rất rõ ràng, họ tới tu mà thiền chung mỗi sáng thứ Bảy đó, sức khỏe tự động tiến bộ. His wife too, by the way. Okay. Cái bà xã cũng vậy, phải không bà xã? Herself too. When she first came, she coughed after half an hour, 45 minutes. The first time she came, she coughed after 45 minutes. Lần đầu tiên mà cái cô Lisa tới đó, sau khi ngồi 40 phút á, 45 phút là bắt đầu ho. Now she doesn't cough anymore. Bây giờ không ho nữa. You notice that? Okay. So that has been addressed. Vấn đề nó được giải quyết. Okay. So this couple here, for example, as well. Cái cặp vợ chồng trẻ này cũng vậy luôn nữa. Okay. The man has entered samadhi. Ông chồng á, ông chồng đã nhập định rồi, phải không? Cảm thấy thiền có phải an lạc không? Does he feel more peaceful and blissful when he meditates? Có không? He has a hard time hearing. That's another problem. Cái ngồi được không sao bác? Tự nhiên. Cái thiền nó giúp mình, cái tâm mình hướng nội. Nó những cái suy nghĩ của mình không có vọng tưởng đi ra ngoài nữa. Nghĩa là cái hồi quang phản chiếu, tức là cái whatever, I know what he means. Mình nhìn vào cái tâm của mình nhiều hơn. Mình đừng có vọng tưởng ở ngoài nhiều quá. Chính cái chỗ đó tránh được cái phiền não. Cái phiền não phát xuất từ ở ngoài, không là mình đi vô cái tâm mình đó, mình thấy nó được lắm, nó yên ổn, tức là mình không có bị chi phối. Đúng rồi. Very good. This is totally again unrehearsed. Okay. Nói cái vị biết là không có dàn cảnh trước, phải không bác? Because he says himself, I meditate and I find myself thinking less. Ông nói là bác nói là thiền mà cảm thấy ít suy nghĩ hơn. That's a sign right there he enters samadhi. Đó là chứng minh cho quý vị thấy là nhập định nó mới được như vậy. When you enter samadhi, you think less. Quý vị nhập định sẽ bớt suy nghĩ. That's the nature of samadhi. When you enter samadhi, you think less. Mỗi lần quý vị nhập định sẽ bớt suy nghĩ và người sẽ khỏe hơn. And then your health improves. Okay? Yeah. Phải thấy không? So I can tell because I look at him, I know he has samadhi power. His samadhi power has increased one level since he first came. Okay. Tại bác trai này á, có khiếu rồi đó. Là cái định lực á, nó tăng được một cấp từ khi mà bác tới đến bây giờ. Tôi thấy rất là tiến bộ của mình. So he feels mình nhìn vô, that he has improved. Tất cả mình bỏ những cái gì ở ngoài hết trơn. Chính cái chỗ đó mình thấy sức khỏe mình cũng tăng tiến nữa. Yeah, and he feels healthier too. Okay. Dạ, cảm ơn thầy. Okay, cảm ơn bác. So question internet. We only have a few more minutes. Okay, còn vài phút nữa thôi. Yes. Are you saying that if we meditate, we get stronger and become less vulnerable to the depression that our friends and family have? Or should we practice? Absolutely. Or should when you meditation, if you have depression, you should meditate. And it will help you reduce your vulnerability to these attacks. Okay? And if you meditate and
your skill becomes very advanced, actually they can no longer affect you. Okay. Thầy nói là khi mà quý vị bị mình chán đời đó, mà quý vị thiền đó, thì quý vị sẽ bớt chán đời, bớt khổ. Nhưng điều khi mà quý vị tu tới cái phía thiền tông, mình tu tới một tột đỉnh đó, là cái bệnh chán đời nó không thể nào ảnh hưởng quý vị được nữa. They have no control over you anymore. Okay. And our people, we have people who are able to do that already. Chúng tôi đó, we speak from facts, not just hearsay. Như nói là chúng tôi đã tu được như vậy rồi, chứ không phải là nói khơi. Yes, next question. Or should we practice the medicine Buddha to help prevent us from picking up depression from those around us? That's another issue. Okay. There are other. Well, what we're talking about so far is self-help, and then there's others' help. And sometimes you cannot help yourself quickly enough. That's when you get others' help. Okay. Về chuyện khác nữa là nói nên dùng những pháp gì khác nữa không? Thầy nói là thầy mình nói về cái thiền là cái vị dạy cái vị phương pháp để mà tự giúp đấy. Okay. Nếu mà cái vị cảm thấy mà tự giúp mình không kịp á, thì có thể có cái phương pháp là tha lực, là người khác giúp cái vị. Okay. Mahayana, you have you use your own power to fix your problems, or you use others' powers to fix your problems. Đại thừa mình có cái tha lực với tự lực. Okay. So, for example, people who are running out of time, then they have other options. Nên đại thừa mình có những cái phương pháp khác, dùng cái tha lực. Như thì giờ cấp bách quá thì không thể nào làm kịp nữa, thì nhờ cái tha lực. All right. Last question. I'm sorry, time is up. Every time we have a lot of internet people, I don't know where they're at, but they seem to have a lot of questions. Here, people are so blasé. Yeah, there he goes again. Đây quý vị nghe thầy như nhàm chán dễ sợ. Còn internet ta có thắc mắc quá trời. And every day, every time, quite often, we don't have time to answer all the questions. We apologize. So why don't you shelve those questions and continue next time? Okay. Anh này gìn để dành mấy câu hỏi lần sau mình tiếp tục. Is that okay? We need to eat lunch. These internet people, they pass lunch time already. Bên internet họ ăn xong họ no nê rồi, họ không cần ăn như mình. Yes, sir. Last question. Orange. Okay. 我想问是借助他力是有哪些方法？然后找其他人帮助，如果找不到怎么办？找不到合适。Okay. Translation to English. I have a question. And he's talking about this gentleman here knows is a Buddhist. He understands. That's why he asked a detailed question. Hiểu về cái Phật pháp thành ông hỏi câu. Translate. He was asking, what are the methods of getting help from others? Can you speak a little bit louder? So he was asking, what are the methods of others' help, and what if we cannot find the right person to help? What about others' help? The first part. What are the methods for others' help? Different ways of others' help. And you others' help. Hỏi là cái tha lực là sao? You go see a doctor. That's others' help, isn't it? Mình đi gặp bác sĩ, không phải là tha lực hay là không? Yes. Okay. And then if the doctor doesn't work, you go see the shaman down the street here. Thấy bác sĩ mà không có hiệu quả thì có một cái bà kia, bà chuyên môn chữa bệnh, my colleague mà chữa bệnh, and she's been around for 40 years. She's been around a lot longer I have, so much more established. Okay. Ask the Chiu Chao people. They all come to this my competitor. Những cái người Chiu Chao chiêu môn tới cái bà này. Okay, so ask any Chiu Chao people. They know them by name and have her cell phone number. I don't have it. Okay. And so
Others help meaning that it's typical. If you feel that you need help, naturally you look for others help. Nên cái tha lực là cái vị khi mà biết là mình cần được cái sự giúp đỡ thì tự động mới đi kiếm bác sĩ, đi kiếm mấy cái người thầy bùa, mấy cái người phù thủy. You look for witch, you look for Tibetan monks, gặp thầy Tây Tạng. They know to heal people, because in Tibet they're very poor. They don't have medicine. The poor people don't have medicine, so they train the Tibetan monks and nuns how to heal. So they bring medicine to help the poor. So it's funny. I saw this clip of this nun who is a very famous healer, and she would go to these remote places in Tibet, okay, to bring them herbs and acupuncture and all those things in a Toyota Land Cruiser. You don't find it funny. Tại thì coi trên TV có mấy cái bà Ni người Tây Tạng giỏi lắm. Đi tới mấy chỗ tại xứ Tây Tạng ta nghèo lắm, thành ra người ta bệnh ta không có thuốc chữa, thành bà tới đó bà cho mấy cái rau, mấy cái cỏ để mà chữa bệnh người ta, hoặc là châm cứu chữa bệnh người ta, hoặc là mấy cái đồ đốt mấy đồ này nọ. Xong rồi thầy tức cười nhất á, là tới chỗ nghèo thì nghèo mà bà lái chiếc xe là Toyota Land Cruiser là nó trị giá gần $100,000. To me it's funny because in Tibet people are not very wealthy, but she drives $100,000 car to go heal people. Anyway, so I found it funny. So you find other people to help you heal. There are plenty of things of help available, and có nhiều cái tha lực khác. But for us, Buddhism is slightly different. Phật giáo mình là khác. We also ask for help as well. We pray to God. We don't pray to God. We pray to the Buddha. Chúng tôi không có cầu thượng đế. Chúng tôi cầu Phật Bồ Tát. Okay. And sometimes that works. Nhiều khi nó có hiệu quả. And there are other things that có những cái cách khác nữa. That definitely when you have mental illness like depression, definitely you need help. You cannot handle it by yourself. Chẳng hạn như thầy biết rằng kinh nghiệm cho biết rằng những cái người bệnh chán đời đó, những cái tâm bệnh đó, cái vị phải cần được cái sự tha lực, chứ còn cái vị tự lại không kịp đâu. Because the self-help is not enough. Because they control your thoughts. You cannot tell which is yours. Cái lý do mà lúc mà nhìn cái bị tâm bệnh, cái vị phải cần tha lực là tại vì nó trồng những cái tư tưởng trong óc của cái vị đó. Tại cái vị đâu có biết được cái tư tưởng nào là của mình, cái nào tư tưởng nào không phải của mình. So that's when you need others' help when for mental illness. Thành ra cái tâm bệnh đó, and you need two things. Cái tâm bệnh nó cần hai thứ. You need to meditate, cái vị phải thiền in order to reduce your thinking, okay, especially your negative thinking. Cái vị thiền là để trước tiên để bớt những cái tư tưởng nó bi quan, okay. That has happened as self-defense, minimum self-defense, and then you need others' help to deal with these beings. Cái thứ nhì, cái tâm bệnh là phải cần ngoại lực, tha lực để mình giúp, để mà đối phó với những cái người mà cái sức nó mạnh hơn mình. These beings are a lot stronger than you are, so you need help. No two ways about it. Quý vị phải cần sự giúp đỡ. Okay? So this is when in Buddhism there are many ways to help that are available to help you when you need these types of extraordinary, under the extraordinary circumstances. You need external help. Okay. Những cái trường hợp mà nó khó như vậy, quý vị cần tha lực mới có thể giải quyết được. But the good news is that it's possible to resolve these issues. Mới có thể giải quyết được. Okay. All right. I'm sorry, time is up. Let's go to lunch. Thì xin lỗi, thời giờ nó hạn chế. Mời quý vị đi dùng trưa. Thank you.